lăn tăng. Mày coi cái phone con này nó phone mom dởm mà. Không không. Nó ăn cái này đến bao giờ mới hết. Cố rồi quá. Giỏi quá. Ăn cũng gọn quá chứ. Hả? Đúng không? Nói gì vậy? Right cereal. Ăn ghét quá. Ủa nó ăn bao nhiêu mà khuấy dữ vậy thì? Cái này là 3 ounce. Thương quá à. Không. Ăn gọn kìa hả? Mama. Oh shit. Oh shit. Yeah. Mm. Ăn không? Mama. Mama. Chứ hả miệng này kìa. No chưa?
Mâm mâm. Mâm mâm. Giữ cái đầu thẳng lên coi ha. Chắc no rồi đó. No chưa? No đút vô cũng ăn. Ăn cái ghét. Thường nó ăn bao nhiêu không? Ai biết con bỏ 3 ao nước rồi nó ăn vô rồi ăn vô. Mâm mâm. Chắc nó rồi. Cái này nhiều quá. Thôi, đủ à. Mâm mâm. Mâm mâm nữa không? Mâm mâm không? Mâm mâm. Ăn cổ nó mày. Mâm mâm không? Mâm mâm. Mâm mắm. Rồi no đi. Mâm mâm. Mâm mâm. Mâm mâm. Rồi. Mâm mâm không? Mâm mâm. Thôi, đừng có em ăn ráng nữa. Không, nó ói mệt. Nghĩ như là no đó. Vậy rồi.